Who has just had a sugar rinse? Ai vừa mới Who uống has đường? just had a sugar rinse? Ý là vừa mới uống chè có đường. Put your hands up if you had a sugar rinse. Okay. If you had the coffee with sugar in already, you've had a sugar rinse. Nếu ai vừa uống cà phê đường thì nghĩa là bạn vừa mới xúc miệng với đường. Has anybody got any cigarettes here? Has anybody got cigarettes? Ai vừa mới hút thuốc ạ? Has nobody got cigarettes here? Can I have a cigarette? Ông ấy có thể xin anh một điếu thuốc được không? Can I have a cigarette? Thank you. Can I have a lighter? Có thể xin bật lửa. Why not? You rinse your mouth with sugar in a dental school. Xúc miệng với đường. But you don't let me smoke a cigarette here. Okay. Stupid, isn't it? Stupid. Ông ấy nói là hơi ngu ngốc, không nên như thế. I go to a dental school in India. Tôi đến trường răng ở Ấn Độ. And I go to the dean because I have to go and speak to the dean. Vâng, đến chỗ ông trưởng khoa. And I get tea or coffee with sugar in already. Và ông ấy đã uống trà với đường. That is absolutely stupid. Và ông nghĩ là điều đấy thật là ngu ngốc. Sugar was invented 1000 BC. Đường có mặt khoảng 1000 năm trước công nguyên. By the Indian people. Và nó được sáng tạo bởi người Ấn Độ. And it spread through Arab countries to Europe. Và nó đã lan đến châu Âu, nó được đưa đến châu Âu. Our tooth decay before 1850 was this much. Và sâu răng trước cái năm 800 bao nhiêu là anh quên rồi. Nó chỉ khoảng này thôi. When sugar arrived in Europe, it went. Và sau khi đường đến thì nó đã tăng rất nhanh, số sâu răng tăng rất nhanh. That's good for dentists. Và điều đó thì rất là tốt cho nha sĩ. In your dental clinics, have sugar for people, sweet sugar. You give that out, you know, to make more money. Bởi vì chúng ta có thêm nhiều tiền từ việc số lượng sâu răng tăng lên. Now we're going to look at the anatomy of articulators, how to use an articulator. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần cấu tạo và cách sử dụng của khớp cắn, giá khớp. This is so that we can look at models and things and discuss and look at occlusions. So, this is the upper member of the articulator. Đây là một cái bộ phận phía bên trên của cái khớp cắn, nó chính là tuyến thượng. Just find your articulator. Find your articulator. Mọi người hãy nhìn vào trong khớp cắn, cái giá khớp của mình. Okay. This is the lower member. This is the upper member, lower member. Cái phần này là cái phần đế ở phía dưới ấy. It's quite good to put the upper model on the upper and the lower model on the lower. Chúng ta sẽ để mẫu hàm trên lên cái phần phía trên và mẫu hàm dưới ở phần phía dưới. Not now. Không phải bây giờ. Chung, control yourself. Anh Trung có thể vui lòng bỏ mẫu hàm trên ra được không? Sometimes people put the upper on the lower and the lower on the upper, you know. This is the incisal pin. Đây là cây răng cửa. Okay. Set at 0. Chúng ta hãy cùng cài đặt nó ở vị trí số 0. Have a look at your articulator and see if it's set at 0. Cùng cài đặt nó ở vị trí số 0 ạ. Đối với cây răng cửa, các anh chị sẽ nhìn thấy có một cái thước ở đây ạ. From. Đây là không có. Các cái cây này là bọn anh đã cài với số 0 như thế đấy. Nó Nó có chỗ không có số 0 thì có cái vạch ạ. Đây nó chính là cái vạch này đây. Nó các cái giá khớp này là bọn anh cài với số 0 rồi ạ.
Có một số cái nó không có vạch chế độ mà nó có ba cái vạch có số bên cạnh ạ. Không. Nếu anh muốn điều chỉnh anh phải điều chỉnh cái Thế nào? Đây có nhưng mà nó ở chỗ nào đó này. Có thể. À đây anh ơi, đây này có 3 cái, 1, 2, 3 cái này là không. Mỗi cái giá khớp nó có thể là nó có hình dạng của cái số 0 thì nó khác nhau ạ. Okay. Now. Bây giờ. Many years ago. Rất nhiều năm trước. I was teaching, and I had a technician helping me teach. Rất nhiều năm trước thì ông ấy đi dạy, ông ấy có một kỹ thuật viên theo giúp. And somebody said, how do I change the condylar angle? Và một vài người hỏi thì làm sao tôi có thể thay đổi được góc một lồi cầu? The technician went over and changed the condylar angle. Và người kỹ thuật viên đó thì đã đến và thay đổi góc lồi cầu cho. 1 hour later, the same dentist said, how do I change the condylar angle? Và 1 giờ sau thì lại có một nha sĩ hỏi là làm sao tôi có thể thay đổi được góc lồi cầu. You see, the technician had changed it for him. Và người kỹ thuật viên lại đến và thay đổi cho cái người nha sĩ đấy. So I said to the technician, come over here a minute. And I went over to the dentist and I stood like this. Và ông ấy đã gọi người kỹ thuật viên lại. Và ông ấy ông đi đến chỗ người nha sĩ đó. And I said, unscrew that, turn that. Và ông ấy dạy người nha sĩ đó làm sao để thay đổi góc lồi cầu. And then tighten that again. From here to there. Và ông ấy dạy. Như vậy thì có lẽ là and the dentist chúng ta sẽ did tự it. làm. Okay. And I said to the technician friend, keep your hands in your pockets. Đó, ông ấy đã bảo người kỹ thuật viên là đút tay vào túi quần. And teach with your hands in your pockets. Okay. Because then the people learn how to do it. Okay. Vì chúng ta cần phải tự học làm sao để làm. I can appear to be very important by doing everything for you because you don't know. Okay. But I don't do that. Okay. Sẽ rất là quan trọng cái việc mà chúng ta phải tự làm, ông sẽ không làm hộ chúng ta đâu. Brilliant. We didn't put the thing in the computer. Now, we didn't in the break in. I have to wait and see. Okay. Now I want you to lower the pin 5 millimeters. Just watch this now. Đây là cách chúng ta sẽ thay đổi cái cây răng cửa, vị trí của cây răng cửa. Okay. Some of you have got different articulators. Một vài trong số các bạn thì chúng ta có các giá khớp khác nhau. And there's one with a black incisal pin, which just has a line on it. You just have to lower that. What you think is 5 millimeters. Chúng ta có cái vạch ở trên cái cây răng cửa ấy, chúng ta sẽ di chuyển nó đến cái vị trí 5 mm. Chúng ta quan sát có cái vạch ở trên cây răng cửa ấy. You just lower that 5 millimeters. That. Push it down. 5 millimeters. Okay. Xuống ạ, hạ thấp xuống ạ. Dạ, hạ thấp xuống. Có một số cây là nó không có cái vạch 5 mm mình áng chừng ạ. Cái cũ ạ, cái giá khớp cũ ông ấy mang đến thì có một số cái nó không có cái nào là 5 mm mình mới áng chừng ạ. Còn có một số cái mới thì là nó sẽ có hẳn 5 mm. No, it goes down. It's gone down right here. That's right. Yeah. The pin goes down. Cái này đấu dịch do thì Your pin has gone up. Your pin has Để gone up. anh ấy tự làm. Đây anh lóc nó ở đây này. tại chú. Now listen everybody.
if the pin goes down, the top part of the articulator goes up. Nếu như cái cây răng cửa này chúng ta kéo dài nó ra thì cái phần phía bên trên của cái upper member, cái phần phía bên trên của cái giá khớp nó sẽ được nâng lên. Phong, you are Van Phong. Okay. Phong. Thành Phong. You are Van Phong. Anh có phải là Văn Phong không? Okay. What do I call Phong there? Quoc Phong. Okay. Now, Quoc Phong was helped by this man here. What's his name? Anh Quốc Phong đã được giúp bởi người đàn ông đứng bên cạnh. Okay. Now you must put the articulator back to where it was before the pin, and then have him do it. Bây giờ anh vừa giúp anh Phong vui lòng trả lại vị trí cũ của cái cây răng cửa và để anh Phong tự làm. Okay, can you do that? So, if you do something for somebody and you want them to learn, you then get them to do it. So, if you lower the incisal pin for somebody, your person next to you, then put it back to where it was and get them to do it then. Chúng ta có thể giúp nhau, nhưng mà sau khi giúp bạn mình thì sẽ trả lại cái cây răng cửa vị trí cũ và để bạn mình làm lại cái việc mình vừa làm. Như thế các bạn mình sẽ học được. Has Fong's helper done that? They done that? Done that? Go and check. Has he actually put it up and down? Okay, watching now. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn lên bảng. Now, wait a minute. You need to set it to 0. Put it back again. Bây giờ chúng ta sẽ trả lại cây răng cửa vị trí 0. Now, this is the incisal table. Đây là cái bảng răng cửa. Okay. Bảng. These are the pillars. Pillars. Đây là trụ. Đây là pillar. Đây là cái cột, cái trụ. This is a condylar assembly. Đây là cái khe lồi cầu ạ. Most of the ones here are fixed. Đa số ở đây thì nó đã được cố định. Okay. Some of the white ones có một vài cái adjustable. Có một vài cái màu trắng có thể thay đổi được. This one can be adjusted. Okay. The condylar angle can be adjusted on this one. We gave it to Chung because he's the most intelligent person here. Cái màu trắng của anh Trung ấy là nó chỉnh được ạ, vì ông bảo anh ấy thông minh nhất ở đây, ông ấy đã đưa cho anh ấy. Do you know why? Em biết tại sao không? Because he's a technician. Bởi vì anh ấy là kỹ thuật viên. The more intelligent dentist. Anh không phải là bác sĩ nên không phải nha sĩ nên ông ấy đã đưa cái giá khớp đặc biệt là cho anh Trung. Dentists going to dental school intelligent. Nếu như bạn đến trường răng và học một cách thông minh, then their brains go wrong through dental school. Thì cái não của chúng ta sẽ bị hỏng khi chúng ta học ở trường răng. Nghĩa là ý ông nói là sau khi chúng ta học trường răng. This is the condylar ball. Look at the condylar ball. Đây chính là cái lồi cầu. Is it raining in Cuspe? Okay, that's the condylar ball.
Now on this articulator, this is the centric locking screw. Và đây là cái ốc để cố định lồi cầu ở vị trí trung tâm. You have some of you, the blue articulators, the locking is a lever, okay? So just unlock the lever on the articulator. Đối với cái giá khớp màu xanh thì không phải cái khóa lồi cầu vị trí trung tâm này, nó không phải là một cái ốc mà nó là một cái lá, giống như cái này ạ. The lever. Chỉ mở khóa vào cái lá màu xanh này. Okay. This one on top, the one on top, that's it, yeah. Okay? You can see all the boys are really enjoying themselves. Nhiều cái tiếng mở khóa lồi cầu. Như vậy là các bạn đang tận hưởng công việc của mình. On this articulator, this locks. In this position, it stops the ball going out the back. Cái khóa này nó sẽ ngăn cản cái lồi cầu này di chuyển về phía sau. Okay. And this tells us the conduit angle. Còn cái chỉ số góc ở phía trước này, nó chính là dốc lồi cầu. Okay. Góc lồi cầu. And this locks. When you turn that circular part with the numbers on, that changes the conduit angle and that locks it there when you screw it tight. Cái ốc này nó là cái ốc để chúng ta điều chỉnh cái góc lồi cầu. Khi các bạn khóa cái ốc này thì chúng ta sẽ cố định được góc lồi cầu, và khi các bạn mở ra thì chúng ta sẽ điều chỉnh được góc lồi cầu. Now, Bennett shift. When you move your jaw to the left. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang chuyển động Bennett. Khi chúng ta đưa hàm sang bên trái, the whole jaw moves a little bit to the left. Hàm của chúng ta sẽ chuyển động sang phía bên trái. You put your fingers in your ears. Chúng ta đưa ngón tay vào trong hai lỗ tai. And go to the left. Và chuyển hàm sang bên trái. You'll notice the left joint, head of the condyle, moves a little bit. Các bạn có để ý thế là lồi cầu phía bên trái của chúng ta chuyển động một ít. Yeah. Yes? That means you have a Bennett shift. Đó chính là chuyển động Bennett. Chuyển động Bennett là chuyển động của lồi cầu bên làm việc. Khi chúng ta đưa hàm sang bên. Now go to the other side. Move your jaw to the right. Bây giờ chúng ta sẽ đưa hàm sang bên phải. You notice the jaw goes slightly to the right. Khi hàm của chúng ta đưa sang phía bên phải. Okay? Right. That's Bennett shift. Đó chính là chuyển động Bennett của lồi cầu phía bên phải. And if you look in the books, you can have a page or 2 pages on the definition. Khi nhìn vào quyển sách thì chúng ta sẽ có từ 1 cho đến 2 trang định nghĩa. All you have to do is put your fingers in your ears and feel it, and that's what it is. Tuy nhiên thì chúng ta có thể biết được cái định nghĩa của nó bằng cách rất đơn giản, đấy chính là chúng ta đưa ngón tay vào trong lỗ tai và chúng ta sẽ cảm nhận được cái chuyển động đấy. Now, because you're all very intelligent, I'd like to explain to you the significance of Bennett shift. Bây giờ ông sẽ giải thích cho chúng ta cái vai trò của chuyển động Bennett. If somebody with a big Bennett shift, nếu ai đó có một chuyển động Bennett rộng, their lower jaw comes up like this, và khi khớp của chúng ta cắn lại, and when they move from side to side, this moves a little bit like this. Và hàm của chúng ta chuyển động sang trái sang phải một chút. Okay. Before the jaw moves out like this, separates. Trước khi chúng ta nhả khớp. Okay. If they have no Bennett shift,
then they don't go like this, they just go like this. Nếu như chúng ta không có một người nào đấy không có chuyển động Bennett thì khi hai hàm của chúng ta nhả khớp thì răng của chúng ta sẽ không chuyển động một chút trượt trên nhau mà nó sẽ nhả khớp ngay lập tức. Việt. Okay. If you don't understand, you tell me, okay? Không hiểu thì sẽ nói. I do have some good news coming for you. Con có một vài tin tốt cho chúng ta. Okay. You're having a crown made for a patient who has a big Bennett shift. Ông ấy giả sử như có một bệnh nhân có một cái trục răng và có bệnh nhân đấy có chuyển động Bennett lớn. The technician sets the articulator with a big Bennett shift. Và nếu như người kỹ thuật viên cài đặt cái giá khớp ở một cái chuyển động Bennett lớn, he makes the crown so that when the articulator does this, there's a little flat area. Và người kỹ thuật viên làm cái trục răng hơi phẳng để cho phép hàm trên cái hàm đối diện chuyển động một chút, di chuyển một chút trên cái răng trục đó. Now, on your table you have some big molars. Bây giờ ở trên bàn của chúng ta có những cái răng hàm lớn như thế này. Pick up the one that has the number 2 on it. Các anh chị nhìn vào răng được đánh số 2. 2 răng mạ. You notice that in the center there is a flat area. Các anh chị có nhìn thấy cái hố trung tâm của cái răng số 2 này nó hơi phẳng. Okay. So, if this is made, if the crown is made like that, nếu cái trục răng được làm như thế này, when the patient goes from side to side before they go down, khi bệnh nhân di chuyển một chút hàm dưới, it doesn't lock in. It doesn't lock in. Thì cái chuyển động hàm này của bệnh nhân sẽ không bị khóa, sẽ không bị lock, không bị vướng. Now look at the number 1 model. Bây giờ chuyển sang răng số 1. The number 1 model type occlusion is a nightmare. Đối với khớp cắn thì cái răng số 1 này là ác mộng. Okay. So, the technician has made a crown with an occlusal surface like the number 2 model. Nếu như người kỹ thuật viên làm một cái trục răng giống như răng số 2, it comes back to you and you fit the crown. Và khi chúng ta lên chúng ta gắn cái trục răng cho bệnh nhân. And the patient goes, feels good. Và bệnh nhân di một chút như thế này. Okay. Thì người ta sẽ cảm thấy rất thoải mái. Now, your next patient comes in. Và bệnh nhân tiếp theo. And they have no Bennett shift. Và bệnh nhân này không có chuyển động Bennett. And the technician makes the crown for that patient. Và người kỹ thuật viên làm trục răng cho bệnh nhân này. Without altering the articulator. Mà không thay đổi cái góc Bennett ở giá khớp. He makes. We have to wait a minute. To Hien has an important. Okay, chúng ta đợi anh Hiền trong vài giây. Sure. So he makes the crown on the articulator that he used for the person with the big Bennett shift. Và nếu như người kỹ thuật viên làm cái trục răng cho người bệnh nhân thứ 2 này cũng với cái setup giá khớp như đối với bệnh nhân có chuyển động Bennett lớn. So he makes the crown like the number 2 model.
Và sản phẩm ra là một cái trục răng giống như răng số 2. So it has that little flat area. Flat area, okay? Và có một cái diện phẳng một chút ở hố trung tâm. The crown comes back to you. Và khi chúng ta nhận được, You put it in the patient. và chúng ta gắn cho bệnh nhân. And the patient goes, feels fine. Và khi bệnh nhân sử dụng cái chụp đấy thì họ vẫn thấy ổn. Because their jaw moves like this. Bởi vì đối với họ thì khi họ nhả khớp thì cái răng của họ sẽ nhả khớp ngay lập tức và cũng không có vấn đề gì. Now the patient does not come back saying, this crown was made on an articulator with a big bent shift. Và nếu như cái chụp răng này không đến từ cái giả khớp được cài đặt ở một cái góc bay nét lớn. The patient doesn't know. Và bệnh nhân không biết. It is not an interference for the person with a big bent shift. It is not an interference for the person with no bent shift. Thì cái chụp răng phẳng này chúng ta sẽ không gây ra một cái cản trở nào cho cả bệnh nhân có góc bên có chuyển động bên nét lớn và chuyển động bên nét nhỏ. So the good news is Thế nên tin tốt là the technician has an articulator with set with a big bent shift. Như vậy tin tốt là cái người kỹ thuật viên này đã sử dụng cái giá khớp được cài đặt ở một góc bên nét lớn, một chuyển động bên nét lớn. And he leaves it like that. Và anh ta cứ để như vậy thôi. For 50 years. Trong 15 năm luôn. Okay. Now, if he set it to 0, bây giờ nếu chúng ta cài đặt chuyển động bên nét ở mức độ 0 and made crowns for the person with a big bent shift, và chúng ta làm cái chụp răng cho một người có chuyển động bên nét lớn, that will produce interferences. Thì sẽ gây ra cản trở cắn. So, you give the technician an articulator with a fixed bent shift of 15 to 20. Như vậy thì chúng ta nên yêu cầu người kỹ thuật viên cài đặt chuyển động bên nét ở góc 15 cho đến 20 độ. And you leave it. Và cứ để như vậy thôi. Okay. Now there are two signs, okay? There's this with a smile, and there's this. Bây giờ thì sẽ có hai mặt. This means I don't understand, but I'm going to do this. Và chúng ta ra dấu là chúng ta hiểu nhưng mà chúng ta không cười. If you need me to explain that again, come and ask me, okay? Nếu cần giải thích lại thì ông ấy sẽ giải thích lại. But just set the contour angle 15 to 20 degrees and forget it at the technicians for crown bridge work, okay? Ông ấy yêu cầu là chúng ta cứ để góc lồi cầu ở 15 cho đến 20 độ và quên nó đi, cứ để nó như vậy. Now for setting the condylar angle. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang điều chỉnh góc lồi cầu. Xin lỗi, lúc nãy là góc bên nét ạ. Bây giờ chuyển sang góc lồi cầu. Oh, you okay? Well, that's two. Okay. Wrong. She okay? Right. Ken. Yes. Is Huang okay? Thank you. So, you don't have to worry about Bennett shift. Okay. And all Bennett shift is, the man will move like this a little bit. Okay. Chúng ta không cần phải lo lắng về chuyển động tay nét. Now condylar angle. Bây giờ đến góc lồi cầu. Okay, the angle of this. Okay.
if my condor angle is steep like this, nếu như góc lồi cầu của chúng ta dốc như thế này, and I'm having a crown made on my second molar, và chúng ta có một cái trụ ở răng hàm, răng cối thứ hai, and it's made on an articulator that's not steep, và cái góc lồi cầu ở giá khớp không dốc như vậy, but the articulator is flatter, và giá khớp thì nó sẽ phẳng hơn. if the technician builds in an interference, Và nếu như người kỹ thuật viên tạo ra cản trở cắn, họ làm cái cản trở on the articulator, ở trên cả giá khớp, when it comes to my mouth, và khi cái trụ đấy đến với cái miệng của chúng ta, I put a steeper condor angle. và bởi vì tôi có một cái dốc lồi cầu rất là dốc, So my back teeth separate quicker. thì cái răng hàm của tôi sẽ nhả khớp rất là nhanh Than the articulator. hơn là trên giá khớp. So that in my mouth it is not an interference. Như vậy thì ở trên hàm của tôi sẽ không có một cái cản trở nào, không có vấn đề gì. Okay, in my mouth, my angle here is very steep. So the back teeth open quickly. On the technician's articulator, it's like this. The back teeth don't separate so much. So he makes an interference. In my mouth, the teeth separate more quickly. So it's not an interference. Ông ấy nói là nếu như dốc lồi cầu của ông ấy rất là dốc và người kỹ thuật viên họ cài đặt dốc lồi cầu ở trên giá khớp rất là phẳng, và khi trong quá trình làm một cái trụ, người kỹ thuật viên đã tạo ra một vài cản trở cắn ở trên cái trụ đấy. Khi cái trụ đấy được gắn lên miệng của ông ấy, bởi vì cái dốc lồi cầu của ông rất là dốc, nên khi ông ấy há miệng ra, các răng hàm sau sẽ nhả khớp rất là nhanh và nhanh hơn thực tế, nhanh hơn ở trên giá khớp. Như vậy thì ngay cái bản thân cái trụ có cản trở cắn như vậy, nhưng khi lắp lên miệng ông thì cũng không vấn đề gì cả. So the technician has an articulator with a lowered condor angle. Như vậy nếu như người kỹ thuật viên có một cái giá khớp được cài đặt dốc lồi cầu ở một cái độ thấp For all crowns. cho tất cả những răng. So the technician, you forget about the condor angle. Và người kỹ thuật viên cứ để cái dốc lồi cầu như vậy, không điều chỉnh.